Thỉnh phổ nghi. Lễ gồm có gà, rượu, xôi, quả cây, đèn nến, hương, vàng bạc mũ mã, 12 miếng trầu cau, 100 đồng tiền, một chiếc gương, một cành lá sung, trước tiên hiến cúng, xong thỉnh phù. Hiến cúng. Pháp sư bạch rằng: Đệ tử thần thành hoàng thành khủng, khẻ thủ khấu thủ, hòa nam bách tấu. Phụng thỉnh: Nguy nguy tam thánh, đãng đãng lục thông, Thích Ca văn Phật, tiên sư Khổng Tử, Thái thượng lão quân, Quán Âm Bồ Tát, Tề Thiên Đại Thánh, Huyền Thiên Đại Thánh, Đô Thiên Đại Thánh, Thất Đẩu Tinh Quân, Nhị Thập Bát Tú, Thiên Cương Đại Tướng, Độc Cước Đại Tướng, Huyền Đàn Đại Tướng, Bạch Xà Đại Tướng, Bát Bộ Kim Cương, Ngũ Hổ Thần Tướng, Ngũ Phương Thổ Địa, Trần Huệ Đại Vương, Đương Niên Hành Khiển, Lý Vực Linh Quan, Cập Niên Nguyệt Nhật Thời, Tứ Trị Công Tào, Quan Tướng Lại Binh, Chư Ti Chân Tể, Duy Hăng Nguyện, Từ Bi Vô Lượng, Lân Mẫn Hữu Tình, Giáng Phó Hương Diên, Chứng Minh Công Đức. Cẩn Tấu Vì Việt Nam Quốc, tỉnh, thị, phường, nhai, đệ, môn bài, tín chủ, từ xưng phục vì cố phụ, nguyên mệnh, niên, nguyệt, nhật, thời, thụ sinh, ư bản niên, nguyệt, nhật, thời, mệnh chung. Khẩn khất thần phù, yểm trấn chư hung thần sát, thứ sử vong linh giải thoát, gia quyến bình an, sở hữu phi nghi, đô thân phụng hiến. Nam mô tát vạt đát tha nga đá, vạt rô chỉ đế, úm tam bạt ra hồng. Nam mô tô rô bà gia, đát tha nga đá gia, đát điệt tha, úm tô rô, bát ra tô rô sa bà ha. Tự nhiên thiên chủ thực, vô lượng diệt vô biên, tùy niệm giai sung túc, chư giai phổ cúng dường. Úm nga nga nãng tam bà vạt miệt nhật la hộc, nam mô phổ cúng dường bồ tát ma tát. Thượng lai hiên cúng sự tất, công đức vô lượng lương nhân khẻ thủ hòa nam tam tôn thanh chúng. Thỉnh phù. Pháp sư miệng niệm, tay cầm hương thư, tay bắt quyết: Úm hồng hồng vạn thần tất tập, đệ tử thần cẩn thỉnh tam giới đại sư tứ sinh tử phụ, thiên bách khóa thân Thích Ca Mâu Ni Phật, linh nghiệm thần thông, tốc lai giáng hạ thần phù. Cẩn thỉnh đại thành chí thánh tiên sư Khổng Tử Văn Tuyên Vương, linh nghiệm thần thông, tốc lai giáng hạ thần phù. Cẩn thỉnh
Thái thượng lão quân, Phổ Am thiền sư, Linh nghiệm thần thông, Tốc lai giáng hạ thần phù. Cẩn thỉnh, đại bi đại nguyện, đại thánh đại từ, cứu khổ cứu nạn, linh cảm quán thêm Bồ Tát, Tề thiên đại thánh, Huyền thiên đại thánh, Đô thiên đại thánh. Khôi trước hoan hạnh, tất phủ tiêu, thất đẩu tinh quân, giác cang đê phòng, tâm vĩ cơ, đẩu ngưu, nữ hư, nguy thất bích, khuê lâu vị mão, tất trủy sâm, tỉnh quỷ, liễu tinh, trương dực trần, nhị thập bát tú tinh quân. Thiên cương đại tướng, độc cước đại tướng, huyền đàn đại tướng, bạch xà đại tướng, bát bộ kim cương, ngũ phương thần hổ, ngũ phương thổ địa, trần huệ đại vương, đương niên vương hành khiển, đương cảnh thổ địa linh quan, niên nguyệt nhật thời, tứ trị công tào, quan tướng lại binh, chư ti chân tể, linh nghiệm thần thông, tốc lai giáng hạ thần phù. Cẩn thỉnh, đông phương thanh đế, thanh diện tướng quân, thanh y sứ giả, tính, cửu cửu, bát thập nhất thần quân. Nam phương xích đế, xích diện tướng quân, xích y sứ giả, bát bát lục thập tứ thần quân. Tây phương bạch đế, bạch diện tướng quân, bạch y sứ giả, thất thất tứ thập cửu thần quân. Bắc phương hắc đế, hắc diện tướng quân, hắc y sứ giả, lục lục tam thập lục thần quân. Trung ương hoàng đế, hoàng diện tướng quân, hoàng y sứ giả, ngũ ngũ nhị thập ngũ thần quân, linh nghiệm thần thông, tốc lai giáng hạ thần phù. Đệ tử thần Ký Mông, Phật thánh uy quang, chư ti quan tướng, tĩnh diên liệt vị, nhất thiết uy linh, giáng hạ linh phù, giải trừ tân tử, tinh lạc hùng thư, hô thực hô sát, đẳng chúng hung thần, nhất thời tán khứ, vong giả an linh, sinh nhân khang thái, các sướng thiên thu vạn vạn tuế. Thần phù, cửu khúc minh châu, chư thiên bao ứng, quỷ thần tự chu, phù chỉ thiên thiên băng, chỉ địa địa liệt, chỉ thủy thủy kiệt, chỉ nhân nhân sinh, chỉ quỷ quỷ diệt, phù trừ, trùng tang điên táng, thượng mã thôi thi, cửu tỉnh trầm phù, cố hư khô kháo, cấp cước ương sát, tinh lạc hùng thư, thiên cầu đao binh, truyền thi đao trái, câu giảo hình hô, tam sa đới sát, đẳng chúng hung thần, phi phù đáo sứ, tốc khứ tha phương, cấp cấp như luật lệnh, tật tốc nhiếp